côi cút từ đó, rồi sau đó ông bà nội ông bà ngoại nuôi, không thì cũng tai nạn xe vợ chồng. Đoạn đường đó là container phá nát cái đường đó, năm nào nó cũng tu bổ mà đâu có ăn thua đâu, mất cũng nhiều người lắm. Ở đây thì con cái bỏ bê thôi, ông nội bà nội thì già đau bệnh yếu này đâu có thời gian để mà chăm sóc gì đâu. Ở đâu được 2-3 tháng gì nữa, cái vợ chồng nghe rồi ông sao là đi bỏ nhỏ lại luôn tới giờ luôn, điện đùng tới luôn, rồi cha nó ở đâu được mấy tháng gì rồi đi biệt luôn tới giờ luôn. Tôi với ông nội nó ráng hàng nuôi, nó học nay rồi lên lớp 5. Buổi sáng thì đi học, chiều về ngủ một chút xíu, tối thức ở đây. Mấy đứa nhỏ 2 giờ đi làm. thấy ngủ rồi. Thì những hôm nào mà ông đau bệnh gì kia, ông cạo thì bị trừ lương. Khi nào cũng đi hả? Đi từ mấy giờ đến mấy giờ? Nói với mấy cô Sáng 7 giờ. Đi tới mấy giờ về? 9 giờ. Ủa rồi sao đi học? À hồi chưa đi học, còn bây giờ đi học rồi sao? Không có đi làm nữa hả? À đi gõ mũ chén thôi. Hồi trước là nghỉ hè thì đi làm như vậy, còn bây giờ là đi gõ mũ chén thôi.